I want to talk about roles. So we have, in sales, we have multiple roles. We Sau have, đây thì bác sẽ nói về cái phạm vi công việc. Đối với những các bạn mà sale ở tại văn phòng của công ty thì chúng ta sẽ có một số cái level như sau. So there's the qualifier, and there's the closer, and there's the leader, and then there is managers and directors. Thì mọi người có thể thấy là trong cái level này thấp nhất thì sẽ là qualifier, sau đó sẽ là closer, và tiếp theo sẽ là leader, và những cái vị trí cao hơn như là manager hoặc là director. Thì mọi người có thể thấy là cái phần lương ấy, nó sẽ tăng lên theo cấp độ. All right, so hands up. Who here is a closer? Ở trong này thì có bao nhiêu anh chị là vị trí closer ạ? One closer. One guy from Italy. Is it him? Yes. Okay, so we have one closer in the room, and the rest of you are qualifiers, right? We have To regional. I don't know what level they're at, but okay. Closers. Okay, so you're like regional closers. Okay. Okay. Ở trong này, ở trong cái ngày hôm nay thì chúng ta có một bạn là ở level vị trí closer. Có hai anh là ở tỉnh và cũng đóng vai trò như là người chốt đơn ở tỉnh luôn. Và những cái bạn còn lại thì sẽ là ở vị trí qualifier. So first thing I want to say is I want all of the qualifiers within 2 months to become closers. Dạ. Đầu tiên thì bác muốn nói là bác muốn tất cả những cái bạn mà qualifier ở trong vòng 2 tháng có thể được thăng chức lên làm vị trí closer. And I want great closers to become leaders so they can teach more people how to close. Và dĩ nhiên là những cái bạn mà closer xuất sắc thì các bạn cũng được nâng cấp lên làm vị trí leader để có thể giúp đỡ cho những cái bạn khác có thể chốt được nhiều đơn. And I want our best people to become managers and directors. Và bác cũng muốn những cái người mà tốt nhất, leader tốt nhất trở thành những người manager hoặc là director. Okay? And what do they do? Well, I can tell you, qualifiers take care of prospecting and contact. Và về phạm vi công việc thì những các bạn qualifier sẽ làm 2 bước, đó là bước prospecting và contact, tức là các bạn sẽ tìm kiếm khách hàng và thực hiện những cái cuộc gọi đầu tiên cho khách. And closers take care of presentation, follow-up, referral, and customer maintenance. Các bạn closer sẽ làm tất cả những bước còn lại, bao gồm thuyết trình về sản phẩm, theo sát, rồi giới thiệu về tìm kiếm những cái mối quan hệ tiếp theo và duy trì cái mối quan hệ với khách hàng. Okay, so most of you are qualifiers, and you know that you have to find prospects, you have to make the first contact. Và ở trong này thì đa số mọi người là qualifier thì mọi người cần phải biết được là cái công việc của mọi người sẽ là tìm kiếm khách hàng, sau đó là mọi người sẽ gọi điện thoại cho khách. And you're playing the numbers game. Và ở đây thì các bạn đang thật sự chơi một trò chơi của những con số. The key to success for qualifiers is you call as many as possible. Cái chìa khóa thành công cho các bạn ở vị trí qualifier này là các bạn gọi càng nhiều càng tốt. And then when you find a potential prospect, you pass to the closer. Và sau khi mà các bạn đã tìm ra được cái khách hàng tiềm năng thì các bạn sẽ pass, tức là các bạn sẽ chuyển cái từ khách hàng đó cho các bạn closer. And the closer do the presentation, they follow up. They close the deal and they do the rest. Các bạn closer sau khi mà nhận được cái khách hàng đó thì các bạn sẽ làm cái phần thuyết trình về sản phẩm cho khách, cũng giống như là gọi điện thoại bám sát khách hàng đó và để có thể chốt được cái đơn và duy trì những cái mối quan hệ sau đó với khách hàng. It's much harder to be a closer because you have to know the product, you have to learn how to solve customers' problems, you have to close the deal. Để làm được closer thì nó sẽ yêu cầu của các bạn có nhiều khó khăn hơn, bởi vì là các bạn cần phải học và hiểu rõ về sản phẩm và cần phải bám sát khách hàng. Các bạn thì mới có thể chốt được đơn hàng. Okay? And so for closer, you have to learn the product really fast. Otherwise, you're not going to be productive. Đối với các bạn closer, các bạn phải học về sản phẩm thật
không hiểu về sản phẩm thì các bạn sẽ không chốt đơn được. So for qualifiers, to begin, you don't really need to know much about the product. Đối với các bạn qualifier thì tại thời điểm bắt đầu bây giờ các bạn không cần phải biết nhiều về sản phẩm. Because really what you're doing is you're qualifying the prospect to see if they're potential and you're passing to the closer. What you're doing is you're really just setting up the meeting for the closer, right? You're not selling the product. You're just setting up the meeting and you pass the lead to the closer. The closer closes the deal and you get commission too. Thì cái công việc cụ thể của các bạn ở đây giống như là mình đang cố gắng liên hệ với khách hàng để có thể set up được một cái cuộc gặp mặt giữa khách hàng và các bạn closer. Khi mà cái cuộc gặp mặt đó được diễn ra thì cái phần việc còn lại sẽ là phần của các bạn closer để các bạn làm, còn các bạn qualifier thì các bạn chỉ cố gắng để có thể set up được nhiều cái cuộc gặp mặt giữa khách hàng và closer càng nhiều càng tốt. Okay? Any questions about that? Thì cái phạm vi công việc nó là như vậy, thì có anh chị nào chưa hiểu không ạ? Là cái việc đầu tiên mà bây giờ tìm khách hàng thì để có gọi là có nhiều cái khách hàng tiềm năng để chuyển qua trong blogger thì mình phải gọi rất là nhiều vùng thì nó có khách hàng tiềm năng và để gọi được những cái mình phải tìm cái nguồn khách hàng đó, mình phải tìm rất là nhiều thông tin về khách hàng thì từ những cái thông tin như vậy mình làm sao gọi là mình có một cái gọi là cái cách gì để mình có thể nhìn nhận nhanh được các khách hàng đó là những người có nhu cầu, những khách hàng tiềm năng. Như là không phải là chính xác nhưng mà những người có nhu cầu mình gặp bớt cái dữ liệu để mình có sớm được cái nguồn thông tin có nhiều dữ liệu chứ mình làm chỉ là lấy cái thông tin cơ bản cứ có như mình cứ lấy là mình gọi cho nó chắc là mất thời gian mà lại không hiệu quả nên làm sao để mình có được những cái thông tin khách hàng tiềm năng nhất là mình cố gắng mình gặp ngay từ đầu để mình kiếm thật nhiều và mình tranh thủ kiếm thông tin và mình mới gọi được chứ không thể nào mình kiếm được gọi nó mất thời gian nên làm sao để kiếm được hàng nó tiềm năng nhất và sắp xếp thời gian mình có thể là tìm được nhiều thông tin tiếp với khách hàng và tìm được nhiều thông tin để có những cuộc gọi và hy vọng mới có được nhiều khách hàng tiềm năng bây giờ. So that's to know that qualifier they must do many calls to get the potential customer. So how do we qualify that customer is potential or not, and how do we arrange time to qualify the customer? We're gonna teach you later. Yeah. Thì những cái phần đó bác sẽ chia sẻ với mọi người sau. Thì những cái phần đó sẽ thuộc về những cái phần take note ở bên này. Okay? Maybe this afternoon. Có thể là chiều nay mọi người sẽ được học. Okay. So, where was I? Okay, the rules. Okay, all right, got it. So, most of you are qualifiers. The regional closers, you are doing everything. Đối với những cái hai anh mà làm ở tỉnh á, thì mọi người giống như là mọi người phải làm hết tất cả những cái bước này luôn. Okay, so there is no qualifier closer. You are qualifier and closer. Thì các anh đang làm vai trò giống như là vừa làm qualifier và vừa làm closer luôn. Okay, that's good. You're doing the whole sales process. Yeah. Thì ở đây thì mọi người giống như là làm cả cái quy trình này luôn đó. Okay, and I want to improve your chance of success as a qualifier. Và bác muốn là cải thiện cái cơ hội để được thành công của mọi người khi mà mọi người làm qualifier. And I can give you 2 or maybe 3 important tips. Bác sẽ cho mọi người ba cái tip để cho mọi người có thể làm. Okay, one is you must understand that qualifying, finding prospect is a numbers game. Cái thứ nhất là mọi người cần phải hiểu được rằng là tìm khách hàng tiềm năng thật sự là một trò chơi của những con số. And a lot of people, like I said, fall into this research trap. Like they somehow you listen to me, right? I told you don't research.
you will go in there and you'll start researching. Thì cái thứ hai đó là một số các bạn á, thì cho dù là các bạn đã nghe và đồng ý với Tom là không làm nghiên cứu quá nhiều về khách hàng rồi, nhưng mà khi bắt tay vào một cái công việc và một số lý do nào đó thì mọi người lại xa vào cái việc là mọi người lại bắt đầu ngồi nghiên cứu về khách hàng. It blows my mind. Nên nói chung là giống như là nó làm cho bác cảm thấy là khá là bùng cháy trong đầu là tại sao mọi người lại làm như vậy. So I want you to plan out your day like this. Và bác muốn mọi người phải có một cái thời gian biểu ở trong ngày. Okay? So maybe you come to work at 8:30. Các bạn sẽ bắt đầu đi làm vào lúc 8:30. And the first 30 minutes from 8:30 to 9, you are reviewing with your closer leader and you're doing script training. Khoảng thời gian từ 8:30 tới 9 giờ sẽ là khoảng thời gian mà đầu ngày thì mọi người sẽ có họp hành với leader. Mọi người sẽ review về ngày hôm qua và cũng giống như là mọi người sẽ có cái script training. Thì cái phần script training này là cái phần mà nó sẽ cung cấp cho mọi người hết tất cả những cái cách mà duy trì cuộc gặp giống như lúc nãy mình có hỏi đó. Okay? And just getting ready for the day. Cái điều này chỉ là giúp cho mọi người lên cái giai có tinh thần làm việc ở trong ngày. So from 9 o'clock to 10 o'clock, you are going to Google Maps, you're going to Hoso Conti, you're going to Lazada Shopee maybe, and you're just looking for leads. You're copying company name, contact person, phone number. You copy that into a spreadsheet. Thì khoảng thời gian từ 9 giờ tới 10 giờ thì các bạn sẽ có 1 tiếng đồng hồ để tìm kiếm cái số điện thoại của khách hàng. Trong khoảng thời gian này thì mọi người sẽ lên những cái nguồn mà công ty có đề cập tới, ví dụ như là hồ sơ công ty hoặc là Shopee, Tiki, thì mọi người sẽ tìm thấy cái data đó, sau đó mọi người sẽ copy và mọi người pass vào một cái bảng. Just find 100 leads. Don't research. Just find 500 companies, put in your spreadsheet. Chỉ là trong cái khoảng thời gian đó thì mọi người đừng có nghiên cứu gì nhiều, chỉ cần thấy cái số điện thoại thì copy và pass vào thôi. And then from 10 to 12, you just go through the list. You call, and you don't stop. You just call and then next call. So you try to make 100 calls. Và trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến 12 giờ thì mọi người sẽ có 2 tiếng đồng hồ. Thời gian đó là mọi người sẽ sử dụng cái data mà mọi người vừa tìm lúc nãy và mọi người chỉ gọi điện thoại khách hàng thôi. Và hết cuộc gọi này thì mình chuyển qua cuộc gọi khác. Okay, and 12 to 1, rest your voice, go have lunch. Khoảng thời gian từ 12 giờ tới 1 giờ là khoảng thời gian để cho mọi người có thể ăn trưa và nghỉ ngơi. And from 1 to 2, you do it again. You find more leads. Khoảng thời gian tiếp theo khi mọi người sau giờ trưa thì mọi người từ 1 giờ đến 2 giờ mọi người lại tiếp tục quay trở lại với cái việc là tìm cái số điện thoại của khách hàng nữa. Và mình cũng tương tự như lúc sáng mình cũng tìm 100 cái số điện thoại. Find another 100. Find another 100. Dạ, mọi người sẽ tìm kiếm 100 số nữa và cũng làm như tương tự. And from 2 to 5, you call. Khoảng thời gian từ 2 giờ đến 5 giờ thì mọi người lại sử dụng cái đó và mọi người tiếp tục gọi điện thoại cho khách. Remember, your job is just to qualify them, find out if they're potential or not, and set up an appointment with the closer. You're not selling the product. Mọi người nên nhớ là cái công việc của các bạn ở đây chỉ là gọi điện thoại cho khách và đánh giá là khách hàng đó có tiềm năng hay không và pass cái khách hàng tiềm năng đó cho các bạn khác. Nói chung là công việc của mình không giống như là mình đang bán cái sản phẩm gì hết. We will give you a script. Công ty sẽ cung cấp cho các bạn một kịch bản cuộc gọi. We'll talk more about this call script later. Chúng ta sẽ nói về cái kịch bản cuộc gọi nhiều hơn sau. Nói chung là nói nhiều hơn về cái kịch bản cuộc gọi sau. And from 5 to 5:30, do review with your closer, leader, and that's it. Và khoảng thời gian từ 5 giờ đến 5 giờ 30 cuối ngày thì mọi người lại họp hành gì đó với closer hoặc đến với leader. Rồi mọi người có thể ra về. If you do a schedule like this, and of course talk to your leader, talk to your closer, they will have a schedule like this, similar. If you just follow a schedule like this,
you can make 100, 200 calls a day easily. Mọi người có thể khi mà mọi người vô đàm thì mọi người sẽ được trao đổi trực tiếp với người closer đặt leader. Thì ở trong đó thì các bạn ấy đã có một cái thời gian biểu khá là giống với cái này rồi. Thì mọi người có thể áp dụng theo đúng cái thời gian biểu đó để đạt được cái năng suất cao nhất trong công việc. And when you're good at it, one day you can probably generate between 5 and 10 potential prospects. Nếu như mà chúng ta có thể làm tốt theo cái thời gian biểu này thì trong một ngày chúng ta có thể có được từ 5 đến tới 10 khách hàng tiềm năng. And some of them will close. Và trong số những khách hàng đó thì người ta sẽ có thể sẽ được chốt đơn hàng bởi những cái bạn có năng lực cao hơn trong công ty. Okay, so this is the numbers game. This is how you play the numbers game. Và đây chính là cái lời khuyên làm thế nào để cho các bạn có thể chơi được cái trò chơi của những con số này. Which is a lot of work. Which is a lot of work. Thì ở trong này nó sẽ yêu cầu rất khá là nhiều cái hành vi công việc của các bạn ở trong này. But if you just want to make 5 calls a day, then it's not good for the company. You're not going to make any sales. Everybody will fail. Nếu như mà các bạn chỉ có thể làm được 5 cuộc gọi trong một ngày thì nó thật sự rất là tệ và nó sẽ không có mang gì cái kết quả gì cho cả công ty và cho chính bản thân các bạn. So, tip 1, follow a schedule. Bởi vậy cho nên thứ nhất là các bạn cần phải nhớ là các bạn phải bám sát theo cái thời gian biểu làm việc. And tip number 2 is once you find a prospect, you assign that lead to the closer. Cái thứ hai là khi mà mọi người đã tìm ra được khách hàng tiềm năng rồi thì mọi người mới đẩy khách hàng tiềm năng đó qua cho các bạn closer. But that's not enough. Nhưng mà điều đó cũng chưa đủ. Because the closers are super busy. Bởi vì là các bạn closer, các bạn ấy khá là bận rộn. They have hundreds of customers in their database. Các bạn ấy có hàng trăm cái khách hàng ở trong cái hệ thống của các bạn đó. CRM, that's right. And they're following a lot of customers. So các bạn ấy phải bám sát rất là nhiều khách hàng nữa. So when you give them a lead, it doesn't mean that they will follow it. Bởi vậy cho nên là bởi vì các bạn ấy rất là bận, cho nên là khi mà mình đẩy cái khách hàng đó qua cho các bạn đó thì không phải là ngay lập tức các bạn ấy sẽ gọi khách hàng đó cho các bạn đâu. Again, people are reactive, they're not proactive. Và một lần nữa thì bác cũng nói là con người thì người ta sẽ khá là bị động. So it is a good strategy to go to your closer and say, hey, he looks so scared. Hey, I have a really good lead here. Can you call? Can you call? Thì nói chung là ngoài cái thích là khi mà mình đã bắt cái khách hàng tiềm năng của các người đó rồi thì mình tới rồi mình nói chuyện trực tiếp với cái người closer đó, là mình nói với người đó là cái khách hàng vừa bắt qua rất là tiềm năng và muốn là các bạn closer đó phải gọi điện thoại ngay lại cho khách hàng đó đi. Your closer will call the leads that she or he knows about. So if you keep on bothering your closer to call, they will call. Bởi vì là các bạn closer đó các bạn ấy sẽ gọi cho cái khách hàng nào mà các bạn ấy cảm thấy là có cái không biết về khách hàng đó và các bạn ấy thấy là cái khách hàng đó có tiềm năng hoặc nó quan trọng khi mà các bạn muốn các bạn như thế này thì các bạn ấy sẽ gọi. Okay? Everybody understand? Mọi người có hiểu hết không ạ? I think the microphone died. It's not working. Okay? Everyone understand? Dạ, mọi người hiểu hết không ạ? Okay. And even better is you go to your closer. You're the closer. Can we call this prospect together? Thì một cái cách mà tốt hơn nữa là khi mà mọi người có thể nói tới gặp trực tiếp cái người closer đó và nói người đó là bây giờ hai chúng ta sẽ cùng nhau gọi một cái khách hàng đó luôn. Then you also learn from the closer. You see how the closer called the prospect. You learn how they close. Khi đó thì mọi người sẽ vừa học được cái cách mà làm thế nào để chốt được cái đơn hàng đối với những khách hàng đó luôn. Khi mà mọi người ngồi nghe cái người closer đó nói chuyện với khách thì mọi người sẽ học được cái cách nói chuyện của họ. And that will help you become a closer much faster. Và cái điều đó, cái việc học đó thì nó sẽ giúp cho mọi người được thăng tiến lên cái vị trí closer nhanh hơn.
I'm telling you all of this from my experience with my sales team. Thì bác đang chia sẻ với mọi người tất cả những thứ mà bác đúc kết từ cái kinh nghiệm làm việc với các bạn sale ở đây. If you listen to what I say and do what I say, it will save you a lot of time to figure it out. Nếu như mà các bạn lắng nghe bác và làm theo những gì bác khuyên thì các bạn sẽ tiết kiệm được kha khá thời gian. There are people in there, they spend 4 months here, not getting any results, and then they finally realize, oh yeah, Tom, you're right. Thì có những cái bạn mà 4 tháng là ở đây thì các bạn không nghe lời của Công. Sau đó thì sau 4 tháng thì các bạn không có được cái kết quả. Và cuối cùng các bạn ấy mới nhận ra là Tom mày đúng rồi. But we're not, well, anyways. So push your closer and call the prospect with your closer is a good strategy. Thì nói tóm lại là cái việc mà boost, tức là thúc đẩy các bạn closer và làm cho các bạn ấy có thể gọi điện thoại cho cái người khách hàng tiềm năng của các bạn ấy là một cái tip thứ hai khá là hay ho cho mọi người. Okay? Another thing is, how many businesses are there in Vietnam? Một cái khác thì mọi người có biết là ở Việt Nam hiện tại bây giờ có bao nhiêu người làm kinh doanh không ạ? Guess. Đoán thử xem ạ. Đóng màu thì chúng mình không có cơ sở. Dạ, đoán thôi. Guess. 40%. Nobody knows. 40%. How many? Just tell me. Một con số cụ thể xem ạ. 40% trên tổng số. About the 40% or you were Vietnam. How many businesses are there in Vietnam? He's scared to give answers. That's the problem. Not brave. How many businesses are there in Vietnam? Guess. Bạn có thể đoán được một con số cụ thể là làm bao nhiêu người không ạ? That doesn't matter. Guess. How many do you think there are? I don't know too. A lot. About more than 1,000. More than 1,000? Okay. In Lazada, there is 400,000 sellers. Ở trên Lazada thì nó sẽ có hơn 400.000 seller ở trên Lazada. Okay? And in Vietnam, I don't know. Nobody knows. I haven't found the number yet. But it's probably over 1 million. Và trên toàn thị trường Việt Nam thì con số mà hiện tại bây giờ cũng không có thể có con số cụ thể, nhưng mà cũng đoán được là rơi vào tầm hơn 1 triệu người đang làm kinh doanh tại Việt Nam. So, there's more than 100 salespeople in this company right now, including you guys. Yeah. Và hiện tại bây giờ ở trong công ty này thì có, và còn các anh chị ở đây thì chúng ta có tầm 100 các bạn sale. If we all make 100 calls a day, it's gonna take us, I don't know. It's gonna take us a long time to call all of them. Yeah. Probably can't do math right now. Let's say a couple years. Thì ví dụ như tất cả chúng ta mỗi người đều có thể gọi được 100 khách hàng trong một ngày, thì nó cũng mất của chúng ta trong một cái khoảng thời gian khá là lâu để có thể gọi được hết những cái hàng triệu người kinh doanh ở Việt Nam như vậy. Right? Agree? Dạ, mọi người có đồng ý không ạ? Yes? Okay. So the chance of Mr. Look and, well, who's Mr. Look? Mr. Look is, the chance of Mr. Phuc and Mr. Look, right? Phuc and Look. Really? Did I get it right? Doesn't matter. The chance of you calling the same business as Mr. Look is very small, tiny, because there's so many businesses. Thì đáng nói là bởi vì có rất là nhiều người kinh doanh ở Việt Nam, nên cái xác suất mà hai người gọi trùng khách hàng với nhau á, nó sẽ rất là thấp. Right? Pay attention to me. Don't look at girls, all right? Mọi người thấy chú ý vào bác tôi, đừng có nhìn vào bên ngoài. Look at me. All right? So the chance of people calling the same customer should be very small because there's so many businesses. Và cái việc mà mọi người mà gọi trùng khách hàng với nhau á, nó sẽ rất là khó diễn ra
Okay? And don't look at guys. And, no, okay. And it only happens when, you open up Hoso Conti, or you open up Lazada, or you open up Yellow Pages, and you look at the first page and you call the first number that you see. It only happens when you do that, you call the same numbers. Cái việc mà trùng lặp nó chỉ có thể diễn ra nếu như mà mọi người cùng vào một cái trang đó và mọi người cùng sử dụng cái nguồn data đầu tiên. Ví dụ như mình vô có thể vào đâu đó là cái trang nhất đầu tiên nó ra cái số liệu đó, là mình sử dụng số liệu để mình gọi lương á, thì tất cả mọi người đi hành vi giống nhau như vậy thì nó mới trùng với nhau thôi. Chứ còn những tình huống mà mọi người hành vi khác nhau thì nó sẽ không trùng nhau. Okay, so the strategy here is, work with your closer, work with your team, identify a location in industry. Và trong tình huống như thế này thì mọi người cần phải làm việc với cái bạn closer hoặc leader của trong team của các bạn, và các bạn phải định hướng ra được là cái địa phương nào và cái ngành nghề nào mọi người muốn đánh vào để không bị trùng lặp lẫn nhau. So for example, Miss Lin from Sapo, you're calling fashion in District 5. Miss Trân, is calling cosmetics in District 7. And Miss Ha, yes, Miss Ha, you're calling coffee growers in Dalat. And, Mr. Fong, yeah, you're calling, I don't know, manufacturing in Bingyung, right? So if you work with your team, identify a location in industry, then you will not have conflict. You will not call the same prospect. Ý bác muốn nói ở đây là khi mà các bạn làm việc với team của các bạn sẽ định hướng ra được là mình nên đánh vào cái người khách hàng ở địa phương nào và cái ngành hàng nào. Ví dụ như bạn có thể gọi cho hàng bán mỹ phẩm ở quận 5, hoặc là bạn có thể gọi cho những người nông trại trồng cà phê ở Đà Lạt, hoặc là một anh người khác thì người ta có thể gọi điện thoại cho nhà máy ở Bình Dương chẳng hạn. Tức là mọi người định hướng được cái hướng đi của mọi người là khác nhau thì mọi người sẽ không bị trùng lặp lẫn nhau. Okay, this will help you because when you have a conflict, we have rules, right? We have CRM rules. So when you have a conflict, the lead always goes to the first person that calls. Bởi vì ở trong này á, thì công ty có một cái luật, tức là khi mà mọi người gọi trùng lặp lẫn nhau thì cái kết quả chỉ được tính cho người đầu tiên thực hiện cái cuộc gọi với khách hàng đó thôi. Cho nên là nếu như mọi người trùng lặp lẫn nhau mà ra cái kết quả cuối cùng thì nó sẽ bị rất khá là thiệt thòi. Ví dụ như mọi người đã bỏ thời gian ra gọi. So minimize conflict by identifying location industry. Và bởi vậy cho nên là cái việc mà định hướng được cái địa phương và cái ngành hàng nó sẽ giúp giảm thiểu cái tình huống trùng lặp đó diễn ra. Good? Yeah. Good? Có hiểu không ạ? So because there's only one closer, I'm not going to talk too much about closer success tips.